Tối ngày 2 tháng 7, tuần lễ văn hóa kỷ niệm 44 năm thành phố Sài Gòn gia đình chính thức mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh 2 tháng 7 năm 1976, 2 tháng 7 năm 2020 đã khép lại với chương trình nghệ thuật đặc biệt Tự hào thành phố mang tên Bác tại phố đi bộ Nguyễn Huệ. Đến tham dự có ông Lê Thanh Liêm, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, ông Phạm Đức Hải, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cùng các ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Thường trực Hội đồng Nhân dân, Thường trực Ủy ban Nhân dân, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh, đại diện các sở, ban, ngành, đoàn thể, lực lượng vũ trang. Phát biểu tại lễ bế mạc, ông Lê Thanh Liêm, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, tổng kết lại 6 ngày tổ chức hoạt động văn hóa thể thao mang đậm dấu ấn bản sắc nhân kỷ niệm 44 năm thành phố Sài Gòn gia đình chính thức mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh được đông đảo người dân theo dõi và hưởng ứng. Qua đó, ông cũng ôn lại những dấu ấn trong việc chuyển đổi tên Sài Gòn gia đình thành thành phố Hồ Chí Minh 44 năm trước. Đây là phần thưởng xứng đáng và cao quý nhất mà Đảng và Nhân dân cả nước dành cho Đảng bộ và Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. Với vai trò đầu tàu trong mọi lĩnh vực của nền kinh tế trọng điểm phía Nam, thành phố cần tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, năng động, sáng tạo, nghĩa tình và không ngừng đổi mới trong cuộc cách mạng 4.0. Chương trình được tiếp diễn với phần nghệ thuật đặc biệt Tự hào thành phố mang tên Bác, khái quát thành quả nổi bật mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố đạt được sau 44 năm chính thức mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh. Chương trình gồm 3 chủ đề: Có một thời như thế, Thành phố đón bình minh và Khát vọng thành phố trẻ. Chương trình nghệ thuật đặc biệt do Ban tổ chức kỷ niệm ngày lễ lớn thành phố Hồ Chí Minh tổ chức, Trung tâm ca nhạc nhẹ thành phố thực hiện. Trong đó, chủ đề 1 nhớ về một thời hào hùng đã đi qua cùng 5 tháng. Ca khúc Rực rỡ tên vàng thành phố Hồ Chí Minh mở đầu đêm nhạc với giọng ca của nghệ sĩ nhân dân Tạ Minh Tâm cùng nhóm nhạc thế hệ trẻ biểu diễn. Tiếp theo là phóng sự về sự kiện ngày 2 tháng 7 năm 1976, khi nước ta được đổi tên thành Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, đổi tên thành phố Sài Gòn gia đình thành thành phố Hồ Chí Minh. Trong chương trình, nhiều bài hát hay về thành phố Hồ Chí Minh và đất nước được các nghệ sĩ trình bày như Thanh Sử, Dương Quốc Hưng, Tình ca tuổi trẻ, Lưu Hiển Trinh, Thùy Trinh, Bài ca tạm biệt, Phạm Hằng Trang và Chuyên Huyền, Dòng sông hát, Tiếng hát từ thành phố mang tên người, Cẩm Vân, Thành phố tình yêu và nỗi nhớ, nghệ sĩ ưu tú Trọng Phúc và nghệ sĩ ưu tú Ngọc Đời, Tân cổ Giao Duyên, Sức sống những dòng sông. Ngoài ra, còn có các giọng ca trẻ như Ái Phương, Hồ Chí Minh, Thành phố tôi yêu, Trọng Hiếu, Hải Vương cao hơn, Võ Hạ Trâm, Một đời người, một rừng cây, nhóm MTV, Thành phố trẻ. Khép lại là Thế Vĩ, Võ Hạ Trâm và nhóm nhạc thế hệ trẻ với thành phố Hồ Chí Minh, niềm tin ngời sáng. Đăng ký ngay kênh YouTube Báo Pháp Luật Thành phố Hồ Chí Minh, trợ thủ đắc lực của người dân và doanh nghiệp.